Thôi mày có viên trí trên ngồi đó. Tao nấu đâu bây giờ xài dở đâu. Chỉ có một hộp mặn đâu. Một mặn. Đừng nấu mặn, nấu lạc lạc ăn nó mới được nhiều thôi. Tí đi dẻ. Ớt xanh đâu rồi Phương? Có bì mà. Tí đi dẻ muối ớt thì chấm thôi gì đâu. Không, có muối é. Có, muối é rồi. Nhà ớt bỏ có không? Không, lạc bỏ vô cái dẻ gì. Múc bớt muối é bỏ vô được. Nghe Tư ớt nè. Cắt nha. Cắt vô cái này quả nguyên trái nè, có cuối nè, gọi vô đây. Đó, dạ. Muối ớt nha. Ai quăng cây ngoài. Nhậu xứ lên điều cá. Ớt đây đừng dùng cái gì hết. Xứ nhậu xứ lên điều cá nè. Đi cái ăn ghê đó mày. Muốn là lấy con dao chắc làm hai đây. Lấy con dao đây. Cái đây cây nữa mà đâu sợ đâu. Đây. Đây có kéo như kìa. Kéo à? Kéo thôi còn lấy dao. Có kéo đây luôn. Mày muốn cái gì có cái đó. Nói này cơ bữa nay có. Buôn tám tuấn bữa đầu rồi giờ rượu nó buôn tám nữa. Cái ông anh mày ha. Ông buôn tám bữa đó ông anh mày ông cho tôi uống số buôn tám á. Từ tiết từ sáng giờ nhắc mé ra. Đầu về ta bắt đầu số xuống đây rồi. Đây hai bạn xuống không nó kêu không. Là số cho nó do đâu. Đầu buôn tám má thằng anh bữa bạn là nó công cho quýnh rồi là kiếm được 500 mấy đâu.